ông nội. Chào các bạn đã quay trở lại với kênh của mình nha các bạn. Hôm nay mình tiếp tục đi thăm bẫy cò một chuyến nữa các bạn. Mình sẽ tiếp tục quay một cái clip về thăm bẫy cò một chuyến nữa. Thì sau đó mình sẽ ngưng làm cái clip bẫy cò nha các bạn. Thì đợt hổm bữa hổm mình thăm cũng được 4 con. Trong đó lại được có một con cò xanh rất là to luôn. Thì hôm nay mình sẽ làm một cái clip thứ hai, mình sẽ đi thăm. Thì trong quá trình thăm thì mình sẽ quay cho các bạn xem nha các bạn. Các bạn thấy lúa không các bạn? Xanh rờn luôn. Lúa ở đây được 1 tháng ngoài, có đồng đồng nhỏ rồi các bạn. Thì khoảng 1 tháng rưỡi nữa là ở đây là lúa có lúa chín rồi đó các bạn. Thì mùa này gió se se lạnh này nè, cò nó đi rất là nhiều luôn các bạn. Do đó thì đặt bẫy vào mùa này thì rất là hiệu quả. Đây tới cái bẫy của mình nè các bạn. Mình quay cho các bạn. Đây nè các bạn, đây là bẫy tre của mình nè các bạn. Quay cận cảnh cho các bạn xem ha. Đó. Trên đây là cái cần trúc nè. Ở dưới đây là cái bẫy của mình, cái bẫy với tre nó giật bằng dây. Thì gần đó là có cái cây sậy các bạn, cây sậy để mình cái chốt này nè để mình gắn cái bẫy vô các bạn. Thì đó thì chim cò mà đi ngang là nó dướng cọng dây. Nó dướng cọng dây là nó sẽ bật thôi. Rồi bây giờ mình đi thăm từng cây cho các bạn xem các bạn. Còn này bật mà không dính các bạn ơi. Này chắc có người đi lội. Bật kìa. Nói chung là bật mà dính là dễ biết lắm các bạn. Nó sẽ bay lên bay xuống cái chỗ cái bẫy mình đó. Còn mà nó bật mà nó không dính thì cái cần bẫy này nè, cái cần này nè, nó lòng thòng vậy nè. Còn mà nó bật dính các bạn là cái cần này nó chì xuống. Rồi xung quanh lúa nè, xung quanh lúa nó sẽ bị rạp xuống. Do đó cần này là không dính. Xa xa đằng kia là cần nó bật nữa đó các bạn. Bật mà thấy im ru. Im ru là thấy không im rồi đó. Mùa này là bẫy cò là lý tưởng luôn các bạn. Nước cái đầu nó rút dần. Cá nó đi về mấy cái nơi mà sâu nó trú ẩn á. Thì cò nó đi ăn rất là nhiều. Thì khoảng 1 tháng ngoài nữa các bạn. Tháng ngoài nữa là lúa nó sẽ chín. Thì khi đó mình sẽ làm một cái cách bắt cá các bạn. Bắt cá truyền thống như ngày xưa vậy đó. Là mình làm hầm các bạn. Cái đó bắt đã lắm. Làm cái hầm thì cá nó nhảy vô bắt. Rồi cần này không dính nữa, bật mà không dính nữa. Cần này không dính, cần này lúc trước dính con nữa các bạn. Giờ nó không dính, treo vô cái bẫy vô gì nữa các bạn. Rồi mình kéo xuống cái móc này nè. Đó. Là xong rồi đó. Cò nó đi vô đường này nè. Là nó bị dướng cái chân, là bẫy bật lên là dính cái chân nữa. Rồi tiếp tục đi thăm các bạn ơi. Đằng xa mình có một cần bật nữa các bạn ơi. Nó bật mà thấy nó không có giật cái cần chân. Thường thường cò mới dính thì nó giật, nó dậy, nó bay, nó dãy dữ lắm. Còn cò mà dính lâu thì nó ít dãy. Im su im gu. Có bạn ơi. Có. Con này nó nằm dưới này nó trốn nè. Bạn thấy không? Trốn hả mày? Rồi. Dở lên cho các bạn xem nha. Quạt cánh. Bay đi cò ơi.
Yeah. Tiếp tục cò ma nữa các bạn. Còn chắc dính lâu nó yếu rồi. Cò. Rồi mình gỡ kìa các bạn. Cần trước không bật rồi các bạn ơi. Bẫy cò này các bạn lựa thời gian bẫy với thời gian thăm nghe các bạn. Cần này còi thinh. Cái thời gian bẫy của mình là sáng sớm các bạn. Sáng sớm cò nó đi ăn rất là nhiều. Và chiều mát. Còn giấc trưa thì khoảng từ 11 tới 1 giờ á. Là thời gian này là cò nó ít đi rồi, do đó nó ít dính. Do đó thì để hiệu quả thì sáng sớm các bạn thức sớm đi. Các bạn đi chỉnh lại địa điều hết, sợ ban đêm có con gì nó đi ngang nó bật á. Chuột hay là người ta đi các bạn. Người ta đi lỡ nếu dướng nó bật. Thì sáng sớm các bạn đi các bạn chỉnh lại hết. Rồi sau đó khoảng 11 12 giờ các bạn đi thăm. Cần này bật mà không dính. Khoảng 11 giờ các bạn đi thăm là hợp lý nhất. Rồi sau đó là khoảng 5 giờ rưỡi các bạn đi thăm một chuyến nữa. Rồi mình tắt máy mình gà lại các bạn. Trời quá nắng luôn các bạn. Giờ này mà nắng mà không có gió nữa. Đi một hơi hả họng. Cần ở trước rồi bật rồi đó. Nhưng mà không biết dính không. Thăm bẫy này là cái quan trọng nhất là nó bật nha các bạn. Kệ dính không dính thì kệ. Đập mấy ngóc rồi các bạn ơi. Không sao, chưa ra máu. Nói chung là bẫy bật là mình mừng đi. Còn chuyện dính không dính là kệ nó. Còn bẫy mà không bật là rồi đó. Coi như là không có hiện tượng gì mà đi ngang bẫy mình hết. Cần này nó bật mà nó cái cọng dây nó bạn, cọng dây nó bị ấy qua bên đây, xề qua bên. Có gặp lúa rồi các bạn, thấy đó rồi thấy rồi. Chào bạn cò. Các bạn thấy không? Đây. Đây. Cò gán các bạn, cò này cò gán. Cò gán. Còn này cái đầu các bạn. Cái đầu nó ăn rất là béo luôn. Còn cái ớt nó với cái đùi đó thì khỏi bàn. Đây quay cho các bạn xem. Một con. Rồi mình tắt máy mình gỡ nha các bạn. Con này kia chắc chắn là dính các bạn. Mình từ xa mình nhìn thấy. Cò nó lôi dắt ngang đường luôn đó. Đó. Các bạn thấy không? Nó lôi dắt ngang cái đường mình đi luôn rồi nè. Quá hấp dẫn các bạn. Sướng quá. Đi bẫy thì cần nào cũng dính cho thấy đó không tham. Từ bên đây mà bay vô bên kia luôn. Đây. Một anh cò. Quá trời nhiều cò. Cò ma, cò này cò ma các bạn. Cần bên kia bật nữa các bạn. Bật là thấy mê. Dính không biết nhưng mà bật là im. Mệt quá. Đầu vụ này mệt thiệt. Bay lên. Rồi cùng bay lên. Bay lên cao đi. Có.
Cò này nó đi dữ lắm. Sáng là nó đi 7 giờ lên không được rồi. Đậu. Anh phải đi sớm. Anh phải đi sớm rồi anh sửa lại á. Cò ma. Cò kén. Bẻ cái đầu lên xuống. Một tay quay một tay bắt khó quá. Rồi gỡ nha các bạn. Rồi. Tiếp tục. Bữa nay bội thu rồi. Mấy cái đường nước này nè bạn, mấy đường nước này nó hay đi lắm. Cần này trước bật nữa rồi kìa bạn. Có lúa gung ginh là biết rồi. Yeah. Lúa gung ginh ở chỗ cần 7 là biết rồi đó. Không cò cứ không chuột. Rồi chắc cú là cò rồi. Con này có gì mà đó lợm đó nghe, còn lửa có gì. Ồ nó ra rồi ông nội. Dính ngay cho cái đùi nó rồi nó có mỏ nó mổ kìa các bạn. Quá trời con cò nó la. Nhỏ con mà lớn họng. Rồi tao tháo nha. Tao tháo mày ra luôn. Thì nãy giờ mình đi thăm bẫy á các bạn. Thì mình sẽ bắt, mình sẽ điếm cò, mình sẽ chói lại cho các bạn xem các bạn. Đây. Cò này là cò gán các bạn. Đặc tính của nó là nó đi ăn rất là nhiều. Và nó không khôn bằng con cò trắng các bạn. Cò trắng là gài không bao giờ dính, còn cò này là gài rất là dễ dính. Đa số là dính cò này. Đây một con kết quả. Hai con. Chổi nó lại các bạn. Cái mỏ nó rất là nguy hiểm các bạn. Rất là nhọn luôn. Bắt được là phải chối nè. Đem vô nhà, ở nhà có em bé các bạn. Nguy hiểm lắm. Nó thường là nó mổ ngay con mắt không, chứ nó không có mổ ngay đâu. Gần nhà mình có một bé cha bẫy cò vô mà không chịu chối các bạn. Mổ một cái là đuôi con mắt luôn. Hư con mắt tới giờ luôn. Bé nhỏ xíu. Đây, nãy mình chối được ít con. Còn con này là con như ta kêu cò lửa hay gì. Đỏ lòm. Một buổi chiều, thăm một buổi chiều được 5 con các bạn. 4 con cò gán, 1 con cò lửa. Cò này mà xào rau cần là xào rau ngổ là hết chảy các bạn. Rồi. Đây là thành quả của mình các bạn. Buổi chiều thăm được 5 con. 4 con cò gán, 1 con cò lửa. Rồi chào tạm biệt các bạn nha. Clip đặt bẫy cò của mình đến đây là kết thúc. Mọi người nhớ đăng ký kênh ủng hộ mình nha các bạn.